xin được trân trọng kính gửi tới toàn thể quý vị khán thính giả bài thơ Đại Thắng Mùa Xuân, tác giả Trần Nhâm, qua giọng đọc của nghệ sĩ Phạm Tuyên. Xin được trân trọng kính gửi tới toàn thể quý vị cùng lắng nghe. Tháng tư về, vui đại thắng mùa xuân. Đèn kết cờ răng, hoa treo hớn hở. Đóa phượng vĩ trên cành cao bừng nở. Thắp lửa nồng nàn, rực rỡ mênh mông. Chúng niềm vui ngày thống nhất non sông. Bắc Trung Nam ba miền liền một dài. Khúc khải hoàn muôn đời ca vang mãi. Ôi thật tự hào hai tiếng Việt Nam ta. Bỗng nhiên từ Vũ Hán dịch tràn qua. Thật khủng khiếp corona quái ác. Thế giới đau thương bao người bỏ xác. Việt Nam lại bày thế trận lòng dân. Đảng kêu gọi khắp mọi miền xa gần. Quyết tâm thắng lúc kẻ thù giấu mặt. Nghe lời đảng mọi con đường vắng ngắt. Cả nước ở nhà những đôi mắt lo âu. Lớn bé trẻ già chẳng dám đi đâu. Bởi ở nhà cũng là yêu nước. Bộ đội công an tuyến đầu đi trước. Bác sĩ ngành y chịu đứng mũi đầy sào. Cả nước đồng lòng cùng quyết tâm cao. Hướng theo đảng cờ sao vàng phấp phới. Địch cuối cùng toàn dân tộc xốc tới. Tháng tư này ta đại thắng mùa xuân.